Thần Ra tượng trưng cho mặt trời trong thần thoại Ai Cập, thần cai trị nơi đây hàng ngàn năm yên bình và thịnh vượng. Nhưng khi đã lớn tuổi, trong thần thoại Ai Cập các vị thần già đi rồi lại hồi sinh. Một số kẻ bắt đầu cười nhạo và đem ngài ra làm trò đùa. Nội trận lôi đình, Thần Ra biến thần tình yêu Hathor trở thành nữ thần chiến tranh Semet, một cỗ máy chém giết tàn bạo. Semet đã trừng trị hơn một nửa số dân trên toàn lục địa. Đến một ngày, Thần Ra nhận ra rằng không có cách nào dừng Semet khỏi cơn khát máu. Ngài đành ra lệnh cho người dân nhuộm đỏ 7.000 vò rượu rồi đặt trên mặt đất. Thần Semet nhầm tưởng đó là máu nên đã uống như chưa bao giờ được uống, cho đến khi say mềm. Nữ thần đã ngủ thiếp đi trong 3 ngày. Lúc này Thần Ra mới có thể biến nữ thần trở lại làm thần tình yêu Hathor, mang hình dạng con bò cái. Thần Set được coi là ác thần trong thần thoại Ai Cập cổ đại. Anh trai thần Set là thần Osiris, vị thần cai quản bầu trời. Thần Osiris rất có tài trong việc cai trị Ai Cập và có một gia đình khá hạnh phúc với chính em gái của mình là thần Isis, nữ thần đem lại sự sống cho người chết. Set đã ganh tị với Osiris và lập một mưu kế rất hiểm, đúc một cổ hòm thật lộng lẫy và đem đến dự tiệc của Osiris. Set thách đố rằng sẽ tặng cổ hòm này cho người nào nằm vào vừa vặn nhất. Không ai biết rằng đây là mặt hàng giới hạn chỉ dành riêng cho Osiris. Và khi thần nằm vào trong, Set khóa chặt nắp hòm, bao phủ cổ hòm với chì nóng chảy rồi vứt xuống sông Nin. Sau này, thần Isis tìm lại được xác chồng và đưa về Ai Cập. Tuy nhiên, ác thần Set vẫn chưa chịu buông tha. Hắn chặt xác của Osiris thành 14 mảnh và đem rải khắp nước như một cách thể hiện sự tàn độc của mình. Về sau, với sự giúp đỡ của nhiều vị thần khác, Isis đã tìm được các mảnh thi thể, chỉ trừ bộ phận sinh dục đã bị cá ăn. Theo một số dị bản, Isis đã tìm cách gom được xác và vận dụng quyền năng giúp thần sống lại. Sau khi Isis tập hợp phần lớn thi thể của chồng và đưa Osiris sang thế giới bên kia, Osiris sau đó trở thành vua của cõi kia. Horus, con trai của Osiris và Isis, đã gây chiến với người chú tàn ác của mình là thần Set. Khi trận chiến của anh với Set diễn ra gay gắt, vị thần đã khoét một bên mắt của Horus. Theo truyền thuyết thần thoại, nữ thần tình yêu Hathor hoặc Isis đã sử dụng nhựa cây sung dâu để chữa con mắt bị Set xé rách của Horus. Horus tiếp tục thách thức Set đua thuyền trên sông Nin và yêu cầu phải dùng mái chèo bằng đá. Chỉ có điều, mái chèo của Set là đá thật, còn của Horus là gỗ quét sơn giả đá. Kết quả là Horus giành chiến thắng trong sự tức giận của ác thần Set. Horus và Set đã đánh nhau trong một loạt trận chiến và cuối cùng Horus đã chiến thắng. Set bị đưa vào sa mạc vượt xa biên giới Ai Cập khi Horus lên ngôi với tư cách là pharaoh mới. Tuy nhiên, sự thật thì tội ác của Horus cũng không vừa. Lần khác, Horus và Set đều biến thành cá sấu và ai ngoi lên bờ trước thì sẽ bị thua. Nữ thần Isis biết chuyện đã dùng móc câu kéo Set lên, nhưng lại thả hắn ra vì thấy tội nghiệp. Horus phẫn nộ trước hành động của mẹ nên đã tuốt gươm chặt đầu mẹ mình. Nhưng may cho Isis là không lâu sau, đấng Thoth đã nhặt lại được đầu của bà và gắn nó vào thân. Sau cùng, Set phải làm nô lệ cho thần Ra, còn Horus lên ngôi thần cai quản bầu trời thay cho Osiris. Thần Abed hay Apophis là vị thần độc ác cai trị bóng đêm và sự hỗn loạn. Hiện thân của thần này là một con trăng khổng lồ, ngày qua ngày bay ngang dọc bầu trời. Abed tìm cách ám sát thần Ra, thần mặt trời. Hắn muốn Ai Cập phải chìm trong bóng tối. Theo truyền thuyết, một lần thần Ra đi trên thuyền bao quê thì bất ngờ sóng lớn nổi lên, một con trăng biển khổng lồ chắn ngay trước mũi thuyền. Thần ra lệnh cho con quái vật đi chỗ khác nhưng nó không nghe nên liền phóng một mũi lao vào con quái vật. Nó gầm lên và tấn công vào con thuyền của thần Ra. Theo người Ai Cập, khoảnh khắc mà Ra đánh nhau với Apophis chính là bắt đầu từ lúc chập tối và khi con quái vật rút lui là lúc mặt trời lên. Sau này, Apophis bị xóa bỏ khỏi tín ngưỡng Ai Cập cổ đại vì cho rằng không thể thờ phụng một con quái vật độc ác như thế này.